Ở trên mạng xã hội Hàn Quốc, đặc biệt là diễn đàn Threads và thậm chí là cả trang tin SBS nổi tiếng, người ta bàn tán ầm ĩ một chủ đề mà người Việt Nam nghe sẽ phải nhíu mày. Việt Nam đang trở thành ổ lừa đảo kiểu Campuchia hay không? Một số bình luận tiêu biểu như có người nói rằng giờ chỉ đổi địa điểm thôi, từ Campuchia sang Việt Nam, hoặc người Trung Quốc đang dàn dựng cứ điểm ở Việt Nam, rồi có cả người khuyên tốt nhất đừng đến Đông Nam Á nữa, rất sợ. Nghe xong thì người Việt Nam chúng ta chỉ bật cười nhưng cũng không khỏi chạnh lòng. Vì rõ ràng những lời đó phần lớn đến từ những người chưa từng hiểu Việt Nam là quốc gia như thế nào. Mà có khi mấy người Hàn Quốc đó còn không biết rằng Việt Nam đã thống nhất từ lâu lắm rồi. Nếu chỉ nhìn từ xa, đọc vài tin tội phạm xuyên quốc gia bị bắt, người ta có thể dễ dàng gán cho Việt Nam cái mác là ổ lừa đảo, tức là nơi bọn tội phạm mọc lên như nấm. Nhưng thực tế Việt Nam chưa bao giờ và cũng không bao giờ là vùng đất cho loại tội phạm đó. Vì sao ư? Vì Việt Nam có một thứ mà nhiều quốc gia khác trong khu vực còn thiếu, đó là sự kiểm soát nghiêm, an ninh chặt và tinh thần soi tội phạm của người dân. Để hiểu vì sao người Hàn lại có nỗi lo ấy, phải nhìn vào câu chuyện ở Campuchia trước. Đó là những khu phức hợp lừa đảo mọc lên ở Sihanoukville, ở Poipet, ở Ba Vẹt. Các tổ chức tội phạm chủ yếu do người Trung Quốc và một phần người Đông Á, Đông Nam Á điều hành, tạo ra những khu đào lửa, nơi lao động bị lừa sang, bị ép làm việc trong những tổng đài như vậy. Chúng hoạt động nhờ sự buông lỏng của chính quyền, lại được bảo kê mềm bởi những thế lực ngầm. Hậu quả là hàng chục nghìn người trở thành nạn nhân, trong đó có không ít người Hàn Quốc, người Việt Nam, vân vân và vân vân. Và bây giờ chúng ta sẽ đi mổ xẻ từng nỗi lo của những người Hàn Quốc đang ngồi trước màn hình máy tính để xem họ đã hiểu lầm Việt Nam như thế nào. Việt Nam hoàn toàn khác. Việt Nam không có vùng xám, không có những khu vực bất khả xâm phạm như vậy. Bạn thử nghĩ xem, ở Việt Nam có chỗ nào mà chính quyền không biết? Từ tổ dân phố, công an phường cho đến bộ công an, mọi khu nhà ở có người nước ngoài sinh sống đều có hồ sơ và quản lý chặt chẽ. Một căn hộ thuê lạ, một nhóm người ra vào ban đêm, chỉ vài hôm là công an phường đến hỏi giấy tờ ngay. Thế nên có người nói đùa rằng ở Việt Nam, ngay cả mấy ông bà Tây bị taxi hoặc là bán hàng rong chặt chém, thì chỉ vài tiếng sau những người đó sẽ phải đến trả lại tiền và xin lỗi. Và thế là mấy tổ chức lừa đảo online sống kiểu bí mật làm sao mà tồn tại nổi tại Việt Nam. Trong năm 2024-2025, Việt Nam đã phá hàng chục vụ án lừa đảo xuyên biên giới. Ngay tháng 10 năm 2025, Công an Việt Nam đã phối hợp với Campuchia bắt 59 đối tượng giả danh công an, quân đội lừa hơn 300 tỷ đồng của người Việt. Tất cả chỉ trong một thời gian ngắn điều tra. Trước đó nào là Hải Phòng, nào là Bắc Ninh, nào là Quảng Ninh, hàng trăm người Trung Quốc nhập cảnh trái phép để lập đường dây lừa đảo online đều bị phát hiện và trục xuất trong vòng chưa tới 24 giờ. Ở Việt Nam, tội phạm công nghệ cao không có tuần trăng mật, bởi vì chỉ cần chúng ló mặt ra, camera, dữ liệu cư trú và cơ quan an ninh đã tìm thấy chúng ngay. Vì thế, những người thiếu cơ sở nói Việt Nam trở thành Campuchia thứ hai chẳng khác nào bảo Singapore lại đang biến thành Las Vegas. Nghe thì vui tai nhưng mà cực kỳ vô lý. Việt Nam không có môi trường lỏng lẻo như Campuchia, không có những khu đặc quyền mua đất dựng tường như bên đấy. Muốn thuê cả khu nhà để dựng tổng đài, xin lỗi, hồ sơ tạm trú, giấy phép kinh doanh, kiểm tra phòng cháy chữa cháy, thuế, bảo hiểm, thiếu một cái là không xong. Nhiều người nước ngoài, đặc biệt là một số cư dân mạng Hàn Quốc cho rằng người Trung Quốc đang lập cứ điểm ở Việt Nam. Chúng ta sẽ tiếp tục chứng minh luận điểm này là hoàn toàn sai. Thực tế là điều đó rất khó xảy ra. Việt Nam không chỉ quản lý chặt người Trung Quốc mà còn quản lý chặt tất cả những người nước ngoài nói chung. Năm 2024, Việt Nam đã trục xuất hơn 1.200 người Trung Quốc vi phạm quy định cư trú, phần lớn liên quan và nghi ngờ đến tham gia lừa đảo trực tuyến. Tại những nơi như là Nha Trang, Đà Nẵng, Phú Quốc, Bình Dương, công an thường xuyên kiểm tra, phối hợp quản lý nhà cho thuê, khách sạn, căn hộ dịch vụ. Chỉ cần có dấu hiệu nghi ngờ là sẽ được kiểm tra ngay tức thì. Bởi vậy, những bình luận nói người Trung Quốc dàn dựng cứ điểm ở Việt Nam chẳng khác nào một chuyện đùa và xuyên tạc. Không chỉ vì pháp luật nghiêm ngặt mà còn vì người dân Việt Nam cũng nhiều chuyện theo cách tích cực. Một căn nhà bật điện cả đêm, cửa sổ bịt kín, ra vào toàn người lạ thì hàng xóm lập tức nghi và báo công an. Mà ở Việt Nam chỉ cần người dân báo thì công an sẽ có người đến gõ cửa hỏi thăm ngay. Và tỉnh táo lên, thực tế trong câu chuyện lừa đảo ở Đông Nam Á, Việt Nam là nạn nhân chứ không phải là thủ phạm. Hàng nghìn người Việt từng bị lừa sang Campuchia, Myanmar làm nhân viên marketing gì đó rồi bị giam, bị đánh, bị bán. Nhiều người trong số họ tin vào những lời ngon ngọt, đến nơi mới biết bị ép làm việc trong đường dây lừa đảo. Vậy nên khi Việt Nam mạnh tay truy quét, đó không chỉ là vấn đề luật pháp đơn thuần mà là bảo vệ danh dự quốc gia và bảo vệ chính người Việt Nam, bảo vệ công dân của mình. Cái cách mà Việt Nam phản ứng cũng hoàn toàn khác Campuchia.
Ở Campuchia, phải đến khi truyền thông quốc tế và các tổ chức nhân quyền gây áp lực, chính phủ mới bắt đầu dẹp dần các khu lừa đảo. Còn ở Việt Nam chỉ cần có dấu hiệu là xử lý ngay. Một vụ đánh bạc online ở đâu đó, công an sẽ phát hiện ngay và tháo dỡ toàn bộ đường dây, tịch thu nào là máy tính, nào là laptop. Các vụ call center lừa đảo qua Telegram, Zalo, Facebook cũng bị bóc sạch nhanh như chớp. Việt Nam còn có luật an ninh mạng cách đây vài năm, còn có những nghị định yêu cầu các nền tảng xuyên biên giới lưu dữ liệu tại Việt Nam và phối hợp điều tra. Đó chính là lá chắn mà Campuchia không có. Lại có một số người Hàn lại nói rằng như thế này: Thái Lan, Philippines, Campuchia, Việt Nam đều Đông Nam Á, giờ thì đều như nhau cả thôi. Nhưng sự thật lại rất khác. Ở Việt Nam, hàng trăm nghìn người Hàn Quốc đang sinh sống làm việc an toàn mỗi ngày. Và có lẽ họ nên tham khảo những ý kiến từ chính cộng đồng này. Riêng cộng đồng người Hàn Quốc tại Việt Nam đã lên tới khoảng 180.000 người. Ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh, Bình Dương, những nơi có những nhà máy của Samsung, LG, POSCO, Hyundai. Nếu Việt Nam nguy hiểm như lời đồn, liệu những tập đoàn khổng lồ có dám đầu tư hàng chục tỷ đô la Mỹ và đưa cả hàng ngàn nhân viên sang đây hay không? Câu trả lời quá rõ ràng rồi đúng không? Hàn Quốc hiện là nhà đầu tư nước ngoài lớn tại Việt Nam. Năm 2024 thì dòng vốn FDI đổ từ Hàn Quốc vào Việt Nam vượt 9 tỷ đô. Du khách Hàn Quốc đến Việt Nam hơn 3,6 triệu lượt, chiếm gần 1/4 tổng lượng khách quốc tế. Con số ấy tất nhiên 3,6 triệu người Hàn kia làm gì có ai liều lĩnh. Rồi là những công ty Hàn Quốc kia làm gì có ai dại gì mà đổ tiền vào chỗ không an toàn đúng không? Tất cả đều phải đến từ niềm tin. Bởi vì những người Hàn Quốc thông thái họ hiểu rằng Việt Nam an toàn, thân thiện và đáng tin cậy. Tội phạm xuyên biên giới, xuyên quốc gia có thể dịch chuyển, nhưng Việt Nam không phải là mảnh đất để mà chúng bén rễ. Đúng là bọn lừa đảo từ Campuchia, Myanmar, Lào luôn tìm đường sang nơi khác khi bị truy kết. Nhưng để sống được ở Việt Nam, chúng sẽ vướng ngay hàng trăm lớp kiểm soát, cư trú, an ninh mạng, cộng đồng dân cư, chỗ nào cũng có người quan sát, tai mắt chính là nhân dân. Ở đây từng ngôi nhà, từng khu phố đều có camera, tổ dân phố, dân phòng. Camera không chạy bằng điện thì có camera chạy bằng cơm. Nếu nói Campuchia là nơi bọn lừa đảo đào ổ thì Việt Nam là nơi chúng đào hố để chôn mình. Bởi vì ở Việt Nam không có chỗ cho kiểu đóng cửa, cắm dây mạng và lừa cả thế giới mà hàng xóm không biết được. Người Hàn Quốc lo lắng đó cũng là điều dễ hiểu. Họ đã từng thấy đồng hương của mình bị dụ dỗ sang Campuchia hay Myanmar làm việc nhẹ lương cao rồi trở thành nạn nhân. Nhưng mà họ gán nỗi lo đó lên Việt Nam thì hơi thiếu công bằng. Bởi chính Việt Nam là nước đang hợp tác mạnh mẽ nhất với Hàn Quốc để chống loại tội phạm này. Công an Việt Nam và cảnh sát Hàn Quốc đã thiết lập đường dây để chia sẻ dữ liệu tội phạm công nghệ cao. Hai nước cùng phối hợp điều tra hàng chục vụ lừa đảo giả danh ngân hàng Hàn Quốc tại Việt Nam. Nói cách khác, Việt Nam không phải là ổ lừa đảo như nhiều người Hàn Quốc thiếu hiểu biết nói, mà chính là người dập lửa. Nhìn toàn cảnh Đông Nam Á, Việt Nam là một trong những quốc gia an toàn nhất trên thế giới. Theo một chỉ số gọi là Global Peace Index, tạm gọi là chỉ số hòa bình và an toàn, Việt Nam đứng thứ 41 thế giới về chỉ số an toàn này, cao hơn cả Thái Lan, Malaysia, Indonesia. Tỷ lệ tội phạm bạo lực ở Việt Nam thấp hơn trung bình toàn cầu khoảng 35%. Các vụ bắt cóc, khủng bố hay băng đảng thì gần như là không tồn tại tại Việt Nam. Đặc biệt, cơ sở dữ liệu cư trú, xuất nhập cảnh, quản lý di trú của Việt Nam thuộc vào loại tiên tiến bậc nhất khu vực, với hệ thống dữ liệu quốc gia được tích hợp từ rất lâu rồi. Đó là thứ khiến mọi hành vi bất thường đều bị phát hiện nhanh chóng. Không chỉ dừng lại ở đó, Việt Nam còn đang tiến thêm một bước chống cả đào mạng nữa, tức là lừa đảo trên mạng. Liên Hợp Quốc và Interpol đều công nhận Việt Nam là một trong những đối tác chủ động nhất ở Đông Nam Á trong lĩnh vực chống tội phạm xuyên biên giới. Năm 2023, Việt Nam được chọn làm trung tâm điều phối dự án chống tội phạm khu vực sông Mekong. Đó là bằng chứng rõ ràng rằng Việt Nam không phải là ổ lừa đảo mà là trụ cột để chống lại bọn lừa đảo. Vì thế, khi ai đó thiếu hiểu biết mà nói rằng Việt Nam đang trở thành ổ lừa đảo sau Campuchia, bạn có thể tự tin, mỉm cười thật tươi và đáp lại: Việt Nam của chúng tôi là một đất nước của kỷ luật, của cộng đồng, của an ninh và là nơi những kẻ phạm pháp không bao giờ có cơ hội bén rễ. Campuchia có thể là điểm nóng, nhưng Việt Nam chính là lá chắn mới của Đông Nam Á, và đó là sự thật mà không phải ai ngồi ở Hàn Quốc đọc tin cũng có thể hiểu được. Còn tất nhiên, mình hy vọng đó chỉ là một bộ phận rất nhỏ của những người Hàn Quốc như vậy mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.